Chào mừng các bạn quay trở lại với kênh của Điện thoại số nha. Trên tay mình đang là con Vivo S1 Pro nha các bạn. Máy này khách xài bị làm rơi vỡ kính cam nha các bạn. Bây giờ mình sẽ tiến hành thay kính cam cho các bạn xem nha. Đây là kính cam bên mình nha các bạn. Kính cam này có sẵn keo luôn nè, có sẵn keo ở trong luôn. Bạn nào thợ rồi hay các bạn ở xa thì các bạn có thể đặt về nha. Bên mình có bán trên Shopee rồi đó, mình sẽ để đường link bên trên. Bên mình có bán về cho anh em thợ mua về thay, hoặc là các bạn ở xa các bạn có thể mua về cầm ra tiệm nhờ thợ thay nha. Rồi sau đây mình test cam trước rồi mình mới thay nha các bạn. Đây nha các bạn. Bây giờ mình sẽ tiến hành lấy những cái kính vụn này ra nha. Có sửa đâu không? Hỏi khách cầm điểm xoay rồi được không? Hỏi khách cầm điểm xoay rồi cầm điểm xoay á. Mình phủi những cái kính vụn này ra trước nha các bạn. Nó nằm trên men nó sửa luôn á, sửa là hay á. Lấy đồ thổi mình thổi mấy cái kính vụn á nó bay ra nha các bạn. Lúc mà mình ráp cái kính mới vô nó không có còn dính lại nữa.
tháo nó rồi, giờ mình vệ sinh cái mấy cái viền đây rồi mình để mình dán cái kính cam mới luôn nha các bạn. Đây là kính cam mới bên mình nha các bạn. Có keo sẵn luôn à. Mình vệ sinh mấy cái mắt này cho nó đẹp nha, cho nó sạch nha các bạn, nó khỏi bị bụi. Rồi mình tiến hành mình đi đường keo mỏng lên. Mình test lại cam cho các bạn coi nha. Rồi, cam ok nha các bạn. Này các bạn nào có nhu cầu thì cầm qua bên mình thay ủng hộ nha. Mình đã hoàn thành xong clip thay kính cam Vivo S1 rồi nha các bạn. Cái này các bạn thay thì cầm qua thay ngồi chờ lấy luôn, cỡ 20 phút là lấy luôn nha các bạn. Cảm ơn các bạn đã quan tâm và theo dõi nha. Hẹn các bạn ở những clip khác.